đi bộ một đoạn nữa đến một cái park khá, có một cái hồ nhỏ. Hồi nãy thì nó rất là ồn và tiếng thác chảy, thì ở đây nó rất là yên tĩnh. Ở đây nó yên tĩnh, chỉ có nghe tiếng vịt lội, vịt nó bơi trên hồ và chim nó hót trên cây thôi nha. Đây có ghế cho ngồi chiêu chiêu buổi sáng. Vô đây chỉ để nghe chim nó hót thôi. Ngắm xuống hồ thì vịt nó bơi. Rồi lâu lâu có một con nó kêu ác ác. Kêu ai không biết. Đây có một cây thông rất là to. Mấy con vịt bự nó lên. Nó lên nó phơi nắng buổi sáng. Yên tĩnh quá ha. Ừ. Về. Ngồi đây chỉ nghe tiếng suối, tiếng chim,